Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, hôm nay chúng ta cùng đến nhà thờ Chúa Cứu Thế ở thủ đô Moscow, Liên bang Nga. Đây là một công trình kiến trúc tuyệt đẹp bên cạnh dòng sông Moscow và cung điện Kremlin. Nhà thờ Chúa Cứu Thế nổi lên bên bờ sông Moscow với những mái vòm được mạ bằng vàng đồ sộ. Quả là người kiến trúc sư quy hoạch khu vực cảnh quan này đã có bộ óc mỹ quan của một thiên tài hiếm có. Nằm cạnh điểm uốn của dòng sông, cùng với những nhà thờ cổ trong điện Kremlin và khu quảng trường đỏ, nhà thờ Chúa Cứu Thế đã góp một phần không nhỏ trong việc tạo dựng một bộ mặt kiến trúc kỳ vĩ tại khu vực trung tâm này. Một bức tranh mang dáng vẻ hiện đại mà cổ xưa, hiện thực nhưng vẫn đậm chất tâm linh huyền bí. Số phận của nhà thờ Chúa Cứu Thế là một câu chuyện dài và có thể nói là bi thảm trong lịch sử tôn giáo Nga. Cách đây 138 năm, vào ngày 7 tháng 6 năm 1883, đã diễn ra lễ cung hiến trọng thể nhà thờ chính tòa Chúa Cứu Thế. Đây là nhà thờ chính tòa của giáo phận Moscow và cũng như của toàn bộ chính thống giáo Nga, bởi giáo chủ chính tòa Moscow cũng đồng thời là giáo chủ của toàn liên bang theo đạo chính thống giáo Nga. Nhà thờ Chúa Cứu Thế ở Moscow được xây dựng như một nhà thờ để tưởng niệm về cuộc chiến tranh vệ quốc năm 1812. Ý tưởng xây dựng nhà thờ này là để vinh danh chiến thắng của Nga trước quân đội của Napoleon. Vào cuối năm 1812, Hoàng đế Alexander I đã ban hành tuyên ngôn về việc xây dựng một nhà thờ để tỏ lòng biết ơn đối với Chúa đã cứu nước Nga khỏi cái chết đang bị đe dọa. Vào ngày 24 tháng 10 năm 1817, lễ đặt nền móng nhà thờ Chúa Kitô Đấng Cứu Thế đã diễn ra trọng thể trên đồi Vozo, Biovigoji, nhưng công trình đã không được thực hiện. Do nảy sinh các vấn đề liên quan đến nền đất và các mạch chảy ngầm dưới lòng đất. Sau cái chết của Nga Hoàng Alexander I vào năm 1825, tân Nga Hoàng Nicholas I đã ra lệnh đình chỉ mọi công việc xây dựng, và đến năm 1826 việc xây dựng bị dừng lại hoàn toàn. Vào ngày 22 tháng 4 năm 1832, Nga Hoàng Nicholas I đã phê duyệt một dự án mới cho nhà thờ, công trình kiến trúc do kiến trúc sư Konstantin thiết kế. Đích thân Nga Hoàng đã chọn địa điểm xây dựng nhà thờ Chúa Cứu Thế, tại một địa điểm bên bờ sông Moscow, không xa điện Kremlin, và năm 1837 ông đã cho thành lập một ủy ban đặc biệt để giám sát và xây dựng nhà thờ. Ngày 22 tháng 9 năm 1839, lễ khởi công xây dựng, nhà thờ chính thức bắt đầu. Theo kế hoạch, nhà thờ có hình dạng của một cây thánh giá nhọn, và phong cách Byzantine được chọn làm nền tảng cho phong cách của thiết kế. Chiều cao của nhà thờ từ chân đế đến cây thánh giá là 103,5 m, chiều cao của thánh giá là 8,5 m. Các bức tường dày 3,2 m, được xây bằng gạch và một phần đá trắng. Tấm ốp tường được làm từ các loại đá cẩm thạch có xuất xứ từ Ý. Xung quanh có 4 cột trụ để nâng đỡ mái vòm và tạo không gian rộng dưới tiền sảnh. Ở bên dưới tầng hầm của tòa nhà được bố trí thành một bảo tàng. Đây cũng là bảo tàng đầu tiên về cuộc chiến năm 1812. Nơi đây lưu giữ các hiện vật, mô tả các trận đánh, tên các đơn vị xuất sắc và chỉ huy của họ, tên của các sĩ quan đã chết được khắc trên các tấm đá cẩm thạch trắng. Các bức phù điêu cao của các nhà điêu khắc Alexander Loganovsky, Nikolai Zamazanov và Piotr Klut được đặt trên vị trí trung tâm các bức tường. Nội thất của nhà thờ được chiếu sáng bởi 60 cửa sổ xung quanh, tạo nên một không gian và ánh sáng huyền ảo của tâm linh. Một nhóm lớn các nghệ sĩ, trong số đó có các họa sĩ nổi tiếng Hendrik Semizhatsky, Vasily Surikov, Konstantin Makovsky và nhiều người khác, đã thực hiện công việc trong suốt 23 năm để trang trí và vẽ nên những bức tranh đẹp trong nhà thờ. Nhà thờ được xây dựng trong gần 44 năm. Vào ngày 7 tháng 6 năm 1883, vào ngày lễ Chúa Thăng Thiên, đã diễn ra lễ cung hiến trọng thể của nhà thờ, chung với ngày đăng quang của Hoàng đế Alexander III. Vào ngày 24 tháng 6 cùng năm, nhà nguyện được thánh hiến dưới danh nghĩa Thánh Nicholas Wandowker, và vào ngày 20 tháng 7 nhà nguyện thứ hai được thánh hiến với danh nghĩa của Thánh Hoàng tử Alexander Nevsky. Kể từ thời điểm đó, các hoạt động thờ phượng được diễn ra thường xuyên trong nhà thờ. Từ năm 1901, nhà thờ đã thành lập dàn hợp xướng của riêng mình, và đây được coi là một trong những dàn hợp xướng tốt nhất ở Moscow thời bấy giờ. Vào mùa xuân năm 1912, một bức tượng của Hoàng đế Alexander III được dựng lên trong công viên cạnh nhà thờ, và nó đã bị phá hủy vào năm 1918. Năm 1917, cách mạng vô sản Xô Viết thành công, những người Bolshevik với chủ nghĩa vô thần
đã ra lệnh đóng cửa nhà thờ, và đến năm 1931 thì bị đóng cửa hoàn toàn. Theo quyết định của chính phủ Xô Viết ngày 5 tháng 12 năm 1931, nhà thờ đã bị cho nổ tung bằng thuốc nổ. Một số bức phủ điêu bằng đá trắng bên ngoài may mắn không bị phá hủy, sau này được trang trí cho bức tường của tu viện Đôn Côi. Ngày nay, đa số người Nga đều cho rằng quyết định phá hủy nhà thờ là một quyết định đáng tiếc. Ngay trên nền cũ của nhà thờ, được quy hoạch xây dựng một công trình kiến trúc hoành tráng của thời đại xã hội chủ nghĩa, đó là cung điện Xô Viết. Tuy nhiên, cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại 1941 đến 1945 diễn ra đã không cho phép chính quyền thực hiện các kế hoạch này. Sau chiến tranh, phần móng của tòa nhà chưa hoàn thành đã được sử dụng để xây dựng bể bơi ngoài trời của Moscow. Vào tháng 9 năm 1994, chính quyền Moscow quyết định tái tạo lại nhà thờ Chúa Kitô Đấng Cứu Thế, theo đúng như kiến trúc trước đây của nó. Vào ngày 7 tháng 1 năm 1995, vào ngày lễ Chúa Giáng sinh, Thượng phụ Moscow và Tòa nước Nga là Alexei II, cùng với thị trưởng Moscow là ông Yuri Luzakov, đã đặt một tấm bia tưởng niệm ở nền móng của nhà thờ. Nhà thờ được xây dựng trong vòng chưa đầy 6 năm. Công việc xây dựng bắt đầu vào ngày 29 tháng 9 năm 1994. Vào lễ Phục sinh năm 1996, kinh chiều Phục sinh đầu tiên được cử hành dưới các mái vòm của nhà thờ. Năm 2000, tất cả các công việc hoàn thiện nội ngoại thất được hoàn thiện. Vào ngày 19 tháng 8 năm 2000, vào ngày Chúa biến hình, Đức Thượng phụ Alexei II đã cử hành đại thánh hiến nhà thờ chính tòa của Chúa Kitô Đấng Cứu Thế. Ý tưởng kiến trúc của khu phức hợp nhà thờ Chúa Cứu Thế được phát triển bởi chính quyền Moscow cùng với Tòa Thượng phụ Moscow. Giám đốc dự án kiêm kiến trúc sư trưởng là viện sĩ Mikhail Vosokhin. Công việc tái tạo trang trí nghệ thuật được thực hiện bởi Học viện Nghệ thuật Nga, đứng đầu là Chủ tịch Juzap Székely. 23 nghệ sĩ đã tham gia vẽ các bức tranh trên tường bên trong của nhà thờ. Việc tái tạo trang trí điêu khắc các mặt tiền của nhà thờ được thực hiện dưới sự lãnh đạo của viện sĩ Yulia Zhekov và sự hỗ trợ của Sở Kunter Foundation. Chuông được đúc tại xưởng đúc chuông của Likhachov. Nhà thờ được phục dựng tái tạo gần giống nhất với bản gốc nhất có thể. Trong quá trình thiết kế và xây dựng, người ta đã phải sử dụng tất cả các tài liệu ghi chép từ thế kỷ thứ 19, bao gồm các bản phác thảo và bản vẽ. Nhà thờ hiện tại được dựng lên ngay chính nền móng cũ của nó. Trong tòa nhà cao 17 mét này, có nhà thờ Chúa biến hình, hội trường của Hội đồng Giáo hội, hội trường của Thượng Hội đồng Tòa Thánh, các phòng khánh tiết, cũng như các cơ sở kỹ thuật và dịch vụ. Thang máy cũng được lắp đặt bên trong nhà thờ. Các bức tường và cột trụ của nhà thờ được làm bằng bê tông cốt thép với gạch và đá ốp bên ngoài. Để trang trí tường bên ngoài, người ta đã sử dụng đá cẩm thạch từ mỏ Koenga, vùng Chelyabinsk, cột và cầu thang từ đá granit đỏ của mỏ đá Ban Mozan, từ Phần Lan. Nhà thờ Chúa Cứu Thế là nhà thờ lớn nhất của Giáo hội Chính thống giáo Nga, nó có sức chứa lên đến 10.000 người. Tổng chiều cao của tòa nhà là 103 mét, không gian bên trong là 79 mét, độ dày của các bức tường lên đến 3,2 mét. Diện tích của sơn môn rộng hơn 22.000 mét vuông, được trang trí bằng các bức tranh thánh, trong đó có 9.000 mét vuông được mạ vàng. Các mái vòm được làm bằng thép không gỉ phủ titani tờ dít, trên đó lại được mạ một lớp vàng mỏng. Để bảo vệ tốt hơn khỏi ảnh hưởng của khí hậu khí quyển, các mái vòm lại được phủ một lớp bụi kim cương mỏng nhất, tức kim cương công nghiệp. Ngôi đền có 3 ngai vàng, ngôi chính được thánh hiến để tôn vinh Chúa Giáng sinh và 2 ngôi phụ trong dàn hợp xướng, với tên của Nicholas Joan Walker, phía nam và Thánh Hoàng tử Alexander Nevsky, phía bắc. Trong số các điện thờ chính của nhà thờ, có một hạt áo choàng của Chúa Giêsu Kitô và đinh thánh giá của Chúa, một hạt áo choàng của Thánh Giê-ô-tô-cốt, thánh tích của Metropolitan Philaret của Moscow, người đứng đầu Thánh John Chrysostom. Các hạt thánh tích của sứ đồ An-dê đệ nhất, tu sĩ Magi của Ai Cập. Trong ngôi đền có những hình ảnh kỳ diệu của Mẹ Thiên Chúa Vladimir và Mẹ Thiên Chúa Sở Molen Utchuzen. Nhà thờ chính tòa của Chúa Cứu Thế là nhà thờ chính tòa của nhà thờ chính thống Nga. Giáo chủ của nhà thờ là Thượng phụ Kirill của Moscow và cũng là của toàn Nga, linh mục là Archbishop Mikhail Ziazantsev. Hiện tại nhà thờ Chúa Cứu Thế là nhà thờ lớn và đẹp nhất ở Moscow vào những thời khắc trọng đại trong năm. Chính tại nơi đây, những nghi lễ của đạo chính thống đã được tổ chức với sự tham gia của Tổng thống Nga, Thủ tướng và quan chức cấp cao trong chính phủ liên bang Nga. Nếu điện cờ Kremlin là trụ sở của Tổng thống liên bang,
Nhà Trắng là nơi làm việc của Thủ tướng, thì có thể coi nhà thờ Chúa Cứu Thế là trụ sở của giáo chủ chính thống giáo Nga. Người được cho là giữ vai trò quan trọng thứ ba trong xã hội Nga. Đây chính là địa điểm tâm linh quan trọng, nơi những người theo đạo chính thống gửi trọn niềm tin vào Thiên Chúa. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.